đào phai, một chút quê xưa. Mỗi lần đi ra khu chợ nhỏ bên đường Huỳnh Thúc Kháng, mùi hương trầm làm cho em nhớ quê nhà. Một hương vị ấm áp rất đặc trưng trong dịp lễ Tết chốn quê xa. Em nhớ cái không khí đặc biệt trong dịp Tết ngày xưa, ngày mà em chỉ là con nhóc suốt ngày leo trèo nghịch ngợm. Tết đến có tiếng chày giã giò vang vang, có tiếng pháo đì đẹt rộn rã đêm giao thừa, có mùi hương trầm thơm ngát cổ kính, có cả niềm vui bừng lên trong khóe mắt mỗi người, có tiếng chúc tụng nhau những điều tốt đẹp, có những đứa trẻ xúng xính trong những chiếc áo hoa bằng vải thô sực mùi dầu rực rỡ xanh đỏ. Và những phiên chợ Tết đông đúc tưng bừng chốn thôn quê mà em hay lẽo đẽo theo cha đi bán tranh Tết, câu đối. Cha thường hay chở em trên chiếc xe đạp cà tàng, em thì ngồi vắt vẻo lên trên thùng giấy đựng tranh và sách. Cũng nhờ cha em là người ham đọc sách, nên em mới có điều kiện để đọc khá nhiều thứ. Đến chợ, phụ cha dọn hàng, trông hàng. Rồi khi vãn chợ, em thong thả chắp tay sau lưng, đi thăm thú khắp chợ. Nhưng nơi giữ chân em lâu nhất là hàng xén. Cũng chẳng mua gì đâu, chỉ là thích ngắm những chiếc kẹp tóc xinh xinh, vài chiếc nhẫn nhỏ, những đôi dép, quần áo, ngắm chán rồi đi. 30 Tết là chợ của những người nghèo. Những người nghèo không có tiền mua thịt, cá, họ mua rau rất nhiều, làm cho rau trở nên đắt đỏ nhất trong ngày này. Còn hoa đào, người ta sẽ không phải mua mà tặng nhau hoa đào. Đào phai không rực rỡ như hoàng mai, không thắm sắc như bích đào, mà có cái dịu nhẹ, mong manh, mỏng manh như sương như khói. Trong tiết xuân, mưa phùn nhẹ nhẹ, một nét đẹp nguyên sơ của vùng Sơn Cước. Hoa nở không nhiều mà điểm xuyết trong những tán lá xanh e ấp. Em nhớ nhà em cũng có một cây đào. Đào không bao giờ ra quả. Hoa thì nở muộn lắm, ra riêng mới có những nụ hồng phai tươi thắm. Xuân ở quê em có cái buồn buồn, vội vã, tất tả, lam lũ, nhưng cũng có những niềm vui, niềm tin vào một năm mới nhiều điều tốt đẹp sẽ đến. Mọi người hân hoan, rộng mở tấm lòng, đón chào nhau bằng những nụ cười tươi thắm. Gió đi tìm du khúc mùa trăng, nhành hoa trong đêm linh tiêu hò hẹn. Tản đầu năm.
tôi yêu những con đường lất phất mưa bay. Buổi sớm đầu năm nguyên sơ, mơ màng se lạnh. Khói bếp bay lên trên từng nếp nhà góc phố. Miền sơn cước tìm cho mình một hơi ấm yên vui. Con đường vắng, góc phố vắng, những dòng người tất bật mưu sinh. Vẳng tiếng nhạc ca, tiếng vui cười chúc tụng. Tết ân tình, Tết đoàn viên. Nhà nhà, người người quây quần bên nhau, hưởng không khí đầm ấm và hạnh phúc. Những cánh hoa đào tươi thắm, mỏng manh khoe sắc trong khí xuân, tươi trẻ, xinh xắn như một nàng thiếu nữ. Những dãy núi tưởng chừng như trầm mặc rêu phong, trong làn mưa rất nhẹ, cũng đã khoác lên mình một màu xanh tươi non của cây lá. Những cánh đồng xóa dần màu nâu đất, bởi muôn vạn mầm xanh nhú nhấp nhô. Mùa xuân thực sự trở về, thổi hồn vào đất trời, thiên nhiên, cây cỏ và con người những sức sống mới. Năm mới, tạm quên những bộn bề trăn trở, tạm quên những bon chen răng mắc đời thường. Giữ nụ cười trên môi, mỗi người tìm cho mình một chút yên vui đầm ấm. Tôi chúc cho mình nghị lực hơn, chăm chỉ hơn, rộng mở hơn, để đón cho mình những tháng ngày mới đong đầy yêu thương và bình thản. Xin chúc các anh chị, các bạn nhiều điều may mắn, sức khỏe và hạnh phúc.